Bắt đầu thực hiện kiểm tra kết nối mở rộng. Ở đây ta sẽ cần thực hiện 3 bước nhỏ. Thứ nhất là bật trigger kiểm tra kết nối. Thứ hai là thực hiện kiểm tra. Thứ ba là tắt trigger kiểm tra. Bây giờ bắt đầu bước 1, bật trigger để kiểm tra. Trở lại giao diện Google Sheets 4 Setting Quota Email. Click vào Extensions. Tiếp tục click vào App Script. Cửa sổ App Script. Click vào Trigger. Cửa sổ quản lý Trigger mở ra. Ở đây tiếp tục click vào Add Trigger để thêm trigger mới. Trong cửa sổ thiết lập trigger, ở phần chọn tính năng cho trigger Chu With Function to Run, chọn For Customer Test Backup Connection. Ở phần Chu With Deployment Should Run, chọn Head. Ở phần Select Event Source, chọn From Spreadsheet. Ở phần Select Event Type, chọn On, Change. Click vào Save để lưu lại. Ở cửa sổ quản lý trigger, ta sẽ thấy một trigger được thêm vào thành công. Bắt đầu thực hiện kiểm tra. Trở lại giao diện Google Sheets 4 Setting Quota Email. Ở bảng cấu hình ta kéo đến cục Test Backup Connection. Tại dòng thứ hai, Backup Email, master-backup@gmail.com. Ta tích vào ô checkbox và chờ giây lát hệ thống sẽ tự động gửi một thông báo thành công từ email phụ đến email chính để kiểm tra. Email kiểm tra sẽ gửi về email chính của bạn, sẽ giống như trên. Như vậy ta hiểu rằng, khi bật tính năng này lên, nếu email chính của bạn hết lượt gửi trong một ngày, thì hệ thống sẽ dùng email phụ để gửi thông báo, giống như chạy tiếp sức trong điền kinh vậy đó. Hệ thống cũng sẽ có ghi nhận kết quả ở cột kết quả kiểm tra kế bên. Nếu ghi nhận OK thì đã tức là ta đã thiết lập chính xác. Ta cũng có thể thêm email backup thứ hai bằng cách làm tương tự như trước đó. Sau khi kiểm tra xong, ta sẽ tắt trigger kiểm tra đi. Trở lại cửa sổ quản lý trigger. Ở đây ta sẽ thực hiện xóa trigger for Customer Test Backup Connection. Click vào dấu 3 chấm, chọn Delete. Tiếp tục chọn Delete Forever. Như vậy là xong.